Alo, đang trong cửa, lên đồ nghề, đi tò mò. Thằng mập báo có kèo đồng nữa, kỳ này té gió báo già lo cho. Dắt dây gà không có sợ mưa rơi, thua thì thua vì cái thời chưa tới. Một là đổi đời, hai đổi cái nơi, chứ tao nhất quyết không có chơi nữa vời. Đó là tôi nghe thằng ní hàng xóm nói điện thoại với thằng